Trong cái thời đại mà người ta dùng AI để vẽ tranh, dùng vệ tinh để soi từng mét đất, thì việc cả một nền kinh tế toàn cầu trị giá rất nhiều tiền lại cứ xoay quanh cái đơn vị thùng gỗ từ thời Napoleon, nghe nó cứ sai sai như thế nào. Vâng, chúng ta đang nói đến thùng dầu. Một thùng dầu là bao nhiêu tiền? Giờ người ta còn đựng dầu vào thùng hay không? Dung tích của một thùng dầu như vậy là bao nhiêu lít? Bản tin thời sự thì nói rằng giá dầu hôm nay là bao nhiêu đô la Mỹ một thùng, nhưng khi xem quá trình vận chuyển dầu thì chẳng thấy cái thùng ở đâu cả. Tại sao người ta vẫn dùng đơn vị ấy? Nếu bạn quay ngược thời gian về những năm 1850 ở vùng Pennsylvania, nước Mỹ, bạn sẽ thấy một cảnh tượng hỗn loạn chưa từng có. Khi ấy, ông Edwin Drake lần đầu tiên khoan trúng suối dầu, cả vùng đất đó như lên cơn sốt, người ta đổ xô đi đào bới, và dầu thì cứ thế phun trào lên, đen ngòm và đặc quánh. Nhưng ngặt một nỗi, lúc đó chưa có đường ống dẫn dầu, chưa có xe bồn khổng lồ, cũng chưa có những bồn chứa bằng thép bóng loáng như bây giờ. Dầu chảy ra lênh láng, thấm xuống đất, chảy ra sông. Người ta cuống cuồng đi tìm mọi thứ có thể để chứa được chất lỏng này, vớt về và bán kiếm tiền. Và bạn biết thứ gì phổ biến nhất ở vùng viễn biên nước Mỹ lúc bấy giờ không? Đó chính là những chiếc thùng gỗ, thùng đựng bia, thùng đựng cá muối, thùng đựng mật đường và nhiều nhất, rẻ nhất chính là những thùng đựng rượu whisky. Thế là một cảnh tượng dở khóc dở cười đã diễn ra. Những gã thợ mỏ mặt đen xì, lấm lem dầu đen với những cái thùng vốn dùng để đựng rượu ngon đã đi hứng dầu. Nhưng rắc rối mới nảy sinh từ đây. Vì tận dụng đủ mọi loại thùng cũ nên kích thước của chúng chẳng cái nào giống cái nào. Có thùng to, có thùng nhỏ, có thùng đựng cá thì lùn mà thùng đựng mật thì phình to. Khi mua bán dầu thì người mua luôn phàn nàn là thùng này vơi quá, người bán thì cãi là thùng kia đầy rồi. Những cuộc cãi vã thậm chí là ẩu đả vì chuyện thùng to thùng nhỏ diễn ra hàng ngày như cơm bữa. Phải đến năm 1866 khi những nhà sản xuất dầu ở Tây Pennsylvania nhận ra rằng nếu cứ cãi nhau thế này thì chẳng ai làm ăn được. Họ mới ngồi lại với nhau tại một thị trấn có tên là Titusville. Tại đây một thỏa thuận lịch sử được ký kết. Họ thống nhất chọn một chuẩn chung cho một thùng dầu là 42 gallon. Nhưng tại sao lại là con số 42 kỳ quặc đó mà không phải là 40 hay 50 cho tròn? Thực ra đây là một sự tính toán cực kỳ thực tế của những người lao động chân tay. Một cái thùng gỗ chứa khoảng 40 gallon dầu là vừa đủ nặng để hai người đàn ông lực lưỡng có thể vần, lăn hoặc khênh lên xe ngựa mà không bị gãy lưng. Nhưng họ lại cộng thêm 2 gallon nữa vào định mức được gọi là phần bù hao hụt. Bạn tưởng tượng con đường ở Mỹ những năm đó toàn là bùn đất và ổ gà, xe ngựa thì chạy sóc nảy tưng tưng. Thùng gỗ thì làm sao mà kín bưng 100% được. Dầu sẽ bị rò rỉ qua kẽ gỗ hoặc bay hơi dưới cái nắng cháy da cháy thịt. Thế nên bán 42 gallon nhưng thực chất khách hàng nhận được tầm 40 gallon là vừa đẹp. Một cách làm ăn vừa hào sảng kiểu cao bồi, vừa tính toán sỏi đời của dân kinh doanh. Tiêu chuẩn 42 gallon ấy sống ra đến mức khi ông vua dầu mỏ Rockefeller thành lập đế chế Standard Oil, ông ta biến nó thành tiêu chuẩn bắt buộc cho cả thế giới. Và thế là đơn vị thùng dầu đi vào lịch sử luôn từ đó. Nói về thùng gỗ thời xưa cho vui vậy thôi, chứ bây giờ nếu bạn cầm thước đi đo, bạn sẽ thấy con số cụ thể hơn nhiều của tiêu chuẩn thùng hiện đại. Để mình tính nhanh cho các bạn bài toán này. Một thùng dầu chuẩn quốc tế tương đương đúng với 42 gallon Mỹ, mà cứ mỗi gallon Mỹ lại xấp xỉ 3,785 lít. Như vậy, một thùng dầu tiêu chuẩn 42 gallon sẽ chứa 158,987 lít dầu. Để cho dễ làm việc và dễ nhớ, cả thế giới mặc định cứ nói đến một thùng dầu thô là chúng ta đang nói đến 159 lít. Bạn hãy tưởng tượng cái thùng nhựa xanh hay dùng để đựng nước ở quê mình, cái loại to to ấy, thì một thùng dầu nó cũng tầm ấy. Nhưng con số 159 lít này thì cũng rất là ma thuận. Bạn đừng tưởng là đổ 159 lít dầu thô vào nhà máy lọc dầu thì nó ra đúng 159 lít xăng. Không hề như vậy. Nhờ vào công nghệ hóa học hiện đại, sau khi chưng cất và bẻ gãy các phân tử, tổng lượng sản phẩm thu được từ một thùng dầu thô 159 lít lại thực tế lên đến khoảng 170 lít. Người ta gọi đó là độ nở của dầu. Từ 159 lít dầu thô đen xì đặc quánh ban đầu, qua bàn tay nhào nặn của các kỹ sư, nó đã biến thành 70 lít xăng, khoảng 40 lít dầu diesel, rồi còn lại là nhiên liệu bay, dầu hỏa, nhựa đường và một mớ những sản phẩm khác. Tính ra, dầu mỏ giống như một cái hũ mật mà bạn càng khai thác, nó lại càng nở thêm những giá trị mới, giống như niêu cơm của thạch xanh, miễn là bạn có đủ công nghệ để mà xử lý nó. Vậy, một thùng dầu giá bao nhiêu tiền và tại sao giá của nó lại làm cả thế giới đau đầu? Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần rất nhạy cảm, đó là tiền. Nếu bạn hỏi giá dầu hôm nay bao nhiêu, thì thú thực là chúng ta sẽ phải liếc nhìn bảng điện tử ngay lập tức vì nó nhảy nhanh hơn cả giá vàng. Thông thường trong mấy năm gần đây, giá dầu loanh quanh trong khoảng từ 70 đến 90 đô la Mỹ cho một thùng.
70, 90, lấy ở giữa là 80. 80 đô có vẻ bình thường. Nhưng nếu bạn thử nhân với tỷ giá đô tầm 25.500 đồng thì nó rơi vào khoảng hơn 2 triệu đồng tiền Việt cho một thùng 159 lít. Tính ra thì 1 lít dầu thô chỉ có giá khoảng mười mấy nghìn đồng, rẻ hơn cả 1 lít xăng bạn đổ vào xe máy, thậm chí còn rẻ hơn cả một cốc trà sữa xịn ở thành phố lớn. Nhưng cái giá bạn phải trả trên thời sự mỗi tối không chỉ là giá của một loại dầu duy nhất đâu. Có hai cái tên mà bạn nhất định phải biết nếu muốn tỏ ra nguy hiểm khi đàm đạo về kinh tế. Đó là dầu WTI và dầu Brent. Dầu WTI là loại dầu đặc sản của Mỹ, nó rất nhẹ và ngọt. Ngọt ở đây tức là ít lưu huỳnh, cực kỳ dễ để chế biến thành xăng. Còn dầu Brent là loại dầu được khai thác ở miền Bắc giữa Anh và Na Uy. Nó là mức giá tham chiếu cho phần lớn lượng dầu giao dịch trên toàn cầu, bao gồm cả dầu của Việt Nam mình. Hai loại này giống như hai đội trưởng trên sàn đấu giá của chúng chênh lệch nhau vài đô nhưng luôn kéo cả thị trường đi lên. Tại sao giá dầu lại quan trọng đến thế? Bởi vì dầu mỏ là máu của nền kinh tế. Khi giá mỗi thùng dầu tăng thêm 10 đô, đó không chỉ là chuyện các đại gia dầu mỏ giàu hơn mà là một hiệu ứng domino đáng sợ. Giá dầu tăng kéo theo giá vận chuyển tăng. Giá vận chuyển tăng làm giá rau muống ngoài chợ cũng tăng, giá phân bón cho nông dân cũng tăng và cuối cùng là cái ví tiền của bạn và mình cũng đều mỏng đi. Ngược lại, có những lúc giá dầu sụt thê thảm như cái đợt năm 2020 khi Covid bùng phát. Cả thế giới đứng im, tàu bè không chạy, máy bay nằm chờ. Lúc đó giá dầu thậm chí còn rơi xuống mức âm. Bạn không nghe nhầm đâu, lần đầu tiên trong lịch sử, người bán dầu phải năn nỉ và trả thêm tiền cho người mua để họ mang dầu đi cho khuất mắt, vì các kho chứa đã đầy ắp mà dầu dưới đất thì cứ phun lên, không có chỗ để. Đó là những khoảnh khắc mà chúng ta thấy các thùng dầu ảo diệu đến mức nào. Vậy bây giờ người ta còn đựng dầu vào thùng hay không, hay là đựng vào chỗ khác? Đây sẽ là phần khiến nhiều người vỡ mộng. Cái thùng dầu 159 lít bằng gỗ hay bằng sắt mà bạn tưởng tượng ấy, trong thực tế sản xuất công nghiệp hiện đại thì nó hầu như là không tồn tại. Nếu bạn có dịp đi tham quan một giàn khoan dầu ngoài khơi hay một nhà máy lọc dầu khổng lồ như Nghi Sơn hoặc Dung Quất của mình, bạn sẽ thấy chẳng có cái thùng nào đâu. Thay vào đó là một mê hồn trận của những đường ống dẫn dầu to bằng cả một vài người chui, những bồn chứa khổng lồ cao bằng tòa nhà 10 tầng có thể chứa được hàng triệu lít dầu. Dầu được bơm trực tiếp từ dưới lòng đất qua hệ thống xử lý rồi đẩy thẳng vào các tàu dầu khổng lồ dài bằng vài sân bóng đá. Vậy nên, cái thùng bây giờ thực chất chỉ là một đơn vị tính toán trên giấy tờ. Nó giống như việc bạn nói 1 dặm hay 1 hải lý. Đó là ngôn ngữ chung để những người ở New York, ở London, ở Tokyo, ở Hà Nội đều có thể hiểu nhau khi chốt một hợp đồng mua bán. Khi một tỷ phú đặt lệnh mua 1 triệu thùng dầu, không có nghĩa là một đoàn xe tải chở đúng 1 triệu cái thùng gỗ đến nhà ông ta. Trên thực tế, số dầu đó vẫn nằm trong những đường ống hoặc đang lênh đênh trên biển, và người ta chỉ chuyển giao quyền sở hữu thông qua các con số trên màn hình máy tính. Thậm chí việc lưu trữ dầu bây giờ cũng hiện đại đến mức khó tin và chắc chắn không dùng đến thùng. Ở Mỹ, người ta có những kho dự trữ chiến lược cực kỳ lợi hại. Họ cũng không dùng bồn chứa, vì chứa hàng tỷ lít dầu bằng bồn thì tốn kém và dễ cháy nổ quá. Thay vào đó họ tìm đến những hang muối đá khổng lồ nằm sâu hàng trăm mét dưới lòng đất. Họ bơm nước vào để hòa tan muối, tạo thành những cái hang rỗng khổng lồ. Sau đó bơm dầu vào đó để cất giữ. Dưới đó áp suất và nhiệt độ cực kỳ ổn định, dầu có thể để hàng chục năm mà không hỏng. Thế mới thấy cái thùng đã đi qua một quãng đường dài để trở thành một khái niệm trừu tượng nhưng đầy quyền năng. Để kết lại câu chuyện dài dằng dặc này, chúng ta hãy nhìn quanh căn phòng của mình. Bạn có thấy cái ốp lưng điện thoại bằng nhựa, bạn có thấy cái bàn chải đánh răng, có thấy chai nước suối hay thậm chí là cái áo thun. Tất cả đều bước ra từ cái thùng dầu thô 159 lít đó. Dầu mỏ không chỉ để giúp cho xe máy, máy bay, ô tô chạy, mà còn là nguyên liệu đầu vào trong ngành hóa dầu, cái ngành tạo ra gần như mọi thứ trong cuộc sống hiện đại của chúng ta. Nếu không có cái thùng dầu thô đen xì đó, chúng ta sẽ không có nhựa, không có sơn, không có phân bón hóa học để trồng lúa năng suất cao, không có thuốc uống, thậm chí chị em phụ nữ cũng chẳng có son môi hay mỹ phẩm để mà dùng. Dầu thô sau khi được tách hết xăng và dầu diesel, phần còn lại sẽ được đưa vào các nhà máy hóa chất để chế biến thành các loại hạt nhựa, sợi tổng hợp. Bởi vậy, mỗi khi bạn nghe tin giá dầu tăng, đừng chỉ lo đến cái bình xăng của mình, hãy lo cho cái bàn chải đánh răng, cái chậu nhựa và cả tiền điện nữa, vì rất nhiều nhà máy điện cũng đang đốt dầu để phát điện cho bạn dùng. Cái thùng dầu, từ một vận dụng tình cờ được mượn từ lò rượu whisky, đã trở thành thước đo cho sự thịnh vượng của các quốc gia. Nó có thể xây thêm những thành phố xa hoa như ở Dubai giữa sa mạc cằn cỗi, nhưng cũng có thể gây ra những cuộc chiến tranh tàn khốc. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.